Chào mừng với các bạn đến với kênh Núi Giếng Tiền. Hôm nay mình xin chia sẻ với các bạn về thiết kế mạch điều khiển tốc độ động cơ xoay chiều 3 pha qua biến tần dùng biến trở ngồi điều khiển. Sau đây là video mô phỏng. Về thiết kế mình chia làm 5 phần. Phần thứ nhất là bìa hồ sơ thiết kế. Phần thứ hai là phần diễn giải các ký hiệu trên sơ đồ điện. Phần thứ ba là phần vẽ mạch. Phần thứ tư là phần vẽ layout. Và phần thứ năm là phần dự toán. Về phần thứ nhất, bìa hồ sơ thiết kế. Bìa hồ sơ thiết kế thì phía trên thì anh em có thể là để cái logo của công ty, phía dưới là tên công ty, rồi tiếp đến là tên hồ sơ thiết kế, và phía dưới là mã số. Cái mã số này thì tùy theo của công ty có cái nội quy đặt cái mã số khác nhau. Tiếp đến là người lập, kiểm soát, duyệt. Về này gửi thì tùy theo công ty sẽ có cái này gửi khác nhau. Thường thì này gửi và lưu thì phòng chức năng. Tiếp đến phần 2. Phần 2 là diễn giải các ký hiệu trên sơ đồ điện. Phần này mục đích là để diễn giải các ký hiệu cho anh em nhân viên trong lúc đấu nối. Về các ký hiệu mà đang vướng mắt thì có thể xem lại cái chỗ mô tả này. Đầu tiên thì cái tiếp điện đây là động cơ 3 pha, ký hiệu của biến trở, CB 3 pha, cầu chì, đèn 4 pha. Đây là biến tần. Mấy cái này là mình scale nhỏ lại là mình đưa vô thôi. Tiếp đến là đèn vàng, đèn xanh, CB 1 cực, CB 2 cực. Về phần thứ ba là phần vẽ mạch. Phần vẽ mạch thì mình chia làm 2 bước. Bước thứ nhất là vẽ sơ đồ điện. Bước thứ hai là bước lựa chọn công suất cho các thiết bị trên sơ đồ điện. Bước thứ nhất là vẽ sơ đồ điện. Thì đầu tiên mạch động lực thì ta lấy nguồn 3 pha là 1, là 2, là 3, cấp nguồn cho CPU pha. Từ CPU pha cấp nguồn xuống các chân đầu vào RXT của biến tần. Rồi từ đó từ các chân ngó ra cái biến tần UVVK cấp nguồn ra cho động cơ. Động cơ của mình là 2,2 kg đấu sao. Về mạch điều khiển thì mình dùng 3 cái đèn bút pha đây để báo tình trạng mất pha cho 3 pha. Về điều khiển động cơ thì mình dùng chân X1 để bật tắt động cơ, và chân X2 thì để reset lỗi. Thì cái chân reset này mình dùng nút nhấn nhẹ. Rồi về điều chỉnh tốc độ động cơ thì mình
đấu cho A1, dùng chân A1 thông qua cái biến trở ngòi. Thì để điều chỉnh tốc độ động cơ thì mình dùng biến trở ngòi á. Thì ở đây biến trở mình dùng loại một vòng, vì cái hệ thống của mình á, là chỉ gọi là dùng cho cái quạt làm mát thôi. Nay mình sẽ dùng cái loại biến trở một vòng, là mục đích là để mình chỉnh nhanh hơn, điều chỉnh tốc độ cho nó nhanh hơn. Còn nếu mà anh em dùng cho mấy cái hệ thống mà tinh chỉnh như ghép lô á, thì anh em sẽ dùng loại biến trở 10 vòng. Thì loại biến trở 10 vòng á thì nó sẽ có nhiều mức để anh em tinh chỉnh nhẹ hơn. Rồi có chân ngó ra của biến tần thì mình sẽ đã qua cái tiếp điểm thường hở của biến tần R1A. Chân R1A mình sẽ đấu cho cái đèn báo chạy biến tần, và tiếp điểm thường hở của chân R2A mình sẽ đấu cho cái đèn là báo lỗi biến tần. Thì ở chỗ này anh em chú ý là anh em nên đặt cái manual, để thứ nhất là anh em sẽ biết cái sơ đồ chân để anh em vẽ mạch. Thứ hai là anh em cài đặt thông số biến tần. Nếu anh em mà không có đọc được thì anh em cũng khó mà vẽ được cái sơ đồ mạch điện, vì cái chân nào là nó là cái chân kích relay hay là cái chân kích transistor. Đây anh em mình nếu về đấu nhầm á, thì nó sẽ xịt mấy cái transistor. Rồi thứ hai là về lựa chọn công suất trên sơ động điện. Thì mình sẽ lựa chọn công suất theo cái phần tải của động cơ. Thì cái tải của mình á, động cơ của mình á, là hiện tại là 2,2 kg, nhưng mà tải mình là tải nhẹ, là dùng cho cái quạt thôi. Anh em nếu mà chọn thì anh em sẽ chọn cái con biến tần là 2,2 kg. Nếu mà trường hợp mà anh em dùng cho cái tải nặng á, như kéo xích hay là động cơ vận tải á, thì anh em sẽ dùng biến tần lớn hơn một cấp để đảm bảo cho cái hệ thống mình. Thứ hai là nó hạn chế cái phần báo lỗi quá tải của biến tần. Rồi biến tần ở đây thì mình chọn con 5.5 là lý do là ở trong kho của mình nó không có cái con 2.2, mà cái con 5.5 này là trong kho nó còn dư, nên mình dùng để cải tiến cải tạo luôn. Đó, thì mình sẽ dùng cái con biến tần 5 cái rưỡi này. Anh em search manual của con biến tần này thì cái mã nó như thế này, NWF2G là con biến tần trên. Rồi về cái lựa chọn công suất cho cái CPU buffer thì anh em thì mình sẽ chọn cái công suất là 16A theo cái công suất của biến tần. Mục đích là để khi mà thay đổi cái con động cơ này, ví dụ như nó thay con 5 kg hay là 5,5 kg gì đó, thì mình không có cần thay cái CPU buffer này. Rồi về mặt điều khiển thì mấy cái mặt điều khiển thì cái tải nó rất là nhỏ. Cái CPU một cực này thì mình là chọn 6A, còn CPU hai cực này mình cũng chọn 6A. Cái tải nó rất là nhỏ, nó chỉ tại nó là chỉ có hai cái đèn báo này thôi, nó rất là nhỏ. Về đánh số đầu dây thì anh em mình sẽ đánh theo cái số
từ trên xuống dưới và từ trái qua phải. Thì thường mà mình thiết kế một dây chuyền cho một nhà máy thì nên đánh đầu số lấy từ mốc của trang và chấm từ đầu số của cái trang đó. Nghĩa là ví dụ như cái trang này là trang 2 thì mình sẽ để là 02.01, 02.02, 02.03, 02.04, 02.05, 02.06. Tương tự 10, 11, 12. thì ở đây thì hiện tại thì mình chỉ có một cái tủ nhỏ này thôi, nên thử mình sẽ bỏ cái số trang, chứ đúng ra là nên đánh theo thứ tự của số trang. Sau này mà mình tìm là nhìn nhiều cái đồ số là biết nó nằm ở trang nào, mình tìm rất là nhanh. Về sơ qua về cái nguyên lý hoạt động thì đầu tiên anh em bật cái CP bạc khoa cấp nguồn cho biến tần, và khi mà màn hình biến tần hiển thị thì anh em sẽ bật CP test này, bật on thì bắt đầu biến tần rinh. Rồi sau đó anh em điều chỉnh tốc độ biến tần qua con biến trở ngồi này. Anh em muốn tắt dừng động cơ thì anh em off cái CP này thì động cơ sẽ dừng và theo cái thời gian giảm tốc của mình cài đặt đó. Rồi về layout thì cái phần layout á thì anh em nhiều công ty á thì không có vẽ cái layout, nhưng mà mình thấy cái phần layout á, nó cũng rất là quan trọng, vì anh em mà không có tính cái phần vẽ layout này á thì nó sẽ xảy ra cái sự nhầm lẫn là khi mà lựa chọn tủ đó. Thì trước khi mà anh em mà vẽ cái layout này thì anh em cố gắng đặt manual và lựa chọn kiểm tra cái kích thước của từng thiết bị của mình, cái mã của mình đó. Thì cái con hiện tại cái tủ này là nếu mà anh em không đọc cái manual thì cũng khó mà chọn cái tủ như này. Thì cái tủ điện của mình nó chọn cũng rất là sát là 300, 400, 200. Thì cái con này á, nếu mà anh em mà chọn 300, 400, 150 á thì sẽ không có vừa nha, không có vừa với con biến tần này. Cái con biến tần này nó chiều cao của nó là 170 rồi, nên anh em mà chọn 150 á thì sẽ đóng cái cửa tủ này lại không được, nên anh em phải chọn 200 đó. Thì anh em chú ý cái phần vẽ cái layout là mình kiểm tra lại cái phần kích thước đó, kích thước. Đối với cái tủ này thì cái máng nếu mình chọn cái tủ này thì đi máng thì đi máng nhỏ thôi, chứ nó rất là sát. Rồi về phần thứ 5 là phần dự toán. Thì phần dự toán thì mình không có vẽ trong đây. Thì phần dự toán á, thì mình làm ra cái file Excel, mục đích là để kiểm tra lại cái phần tiền á, giá tiền trong cái phần bóc tách khối lượng của mình. Thì cái file Excel nó có cái công thức tính đó, thì mình sẽ làm lên cái file Excel cho nó chính xác đó. Còn đối với một số công ty á, thì nó không có làm dự toán thì anh em có thể làm một cái bảng clip từ phía sau đây, là mục đích là để anh em
đặt mua vật tư. Đó, thì anh em list ra, anh em vẽ đây thì nó phần lớn là cũng có rồi. Cái này của LG thì nó có hết, nhưng mà cái mã thì anh em phải search ra một cái bảng phía bên đây là search cái mã model như thế nào để cho phòng tư họ đặt mua để phục vụ trong quá trình mình cải tiến kiến tạo. Rồi về cái phần in ra PDF ấy, thì cái chỗ này mình cũng đi sơ thì anh em nên in cái màu là trắng đen, mục đích là để cho cái lúc mà mình in ra giấy á, cho anh em nó đọc á, thì cái chữ nó sẽ đậm hơn và nó rõ hơn. Chứ nếu anh em in màu ấy, thì chữ nó nhạt hơn, cái đường nét nó cũng nhạt hơn đó. Còn mà nếu mà anh em muốn đẹp về nếu mà anh em muốn cho đẹp để trình em fit vô fit ấy, thì anh em cứ tô đậm mấy cái đường lên, tô đậm lên, dùng cái lệnh MA anh em ghép vào là nó làm cũng nhanh thôi. Rồi mình xin kết thúc video tại đây. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi.